Xin chào mọi người, lại là Linh đây và chào mừng mọi người đã quay trở lại với các channel của Linh. Không biết là hôm nay thì mọi người có thích cái background của mình không, nhưng mà mình đã mua hoa thủy tiên trắng. Đây là một trong những cái loại hoa mà mình đang rất là yêu thích trong thời gian hiện tại. Bởi vì nhìn đây mình trông rất là đơn giản nhưng mà nó khiến cho mọi góc phòng của nhà mình nhìn nó sang hơn. Ngoài ra thì hôm nay thì Linh còn đốt cả nến thơm, và em nến thơm mà Linh đang đốt thì đó là mùi White Gardenia của Bath & Body Works. Đây cũng là một trong những cái mùi nến thơm mà mình rất là yêu thích, bởi vì ngửi nó rất là kiểu như là mình đang bước ở trong một cái khu vườn ấy. Thế nên là nó sẽ khiến mình cảm thấy relax và vui vẻ hơn khi mà mình quay video cũng như là khi mà mình ở nhà. Quay trở lại với cả chủ đề của video ngày hôm nay á, thì bọn mình sẽ có một nhân vật rất chi là đặc biệt. Dạo gần đây thì Linh cảm thấy là mọi người rất là ủng hộ cũng như là có những phản hồi rất là tích cực về những cái video soát son gần đây của Linh. Và đặc biệt là trong cái video Roman Glasting Water Tint thì Linh thấy là mọi người hưởng ứng rất chi là nhiệt liệt, có lẽ bởi vì cây son này nó quá là hot. Và chính vì vậy thì đợt gần đây Linh cũng nhận được một cái email từ hãng Romance ở bên Hàn Quốc gửi về, và họ ngỏ ý muốn gửi cho Linh cái bộ sưu tập son mới nhất mà còn chưa launch ở Việt Nam. Trong cái lúc mà mình đang quay video cho tới khi mà mọi người xem cái video này thì nó cũng chưa được launch nhá. Đây là dòng son Milky Velvet Tint. Thế nên là Linh đã quyết định là mình phải ngồi xuống ngay thị tẩm cũng như là làm một cái first impressions review cũng như là review màu chất son một cách cụ thể nhất để mọi người có thể tham khảo. Linh đang cảm thấy rất là nóng lòng khi là người đầu tiên review cái dòng son Milky Velvet Tint này, và Linh chắc hẳn là những bạn nào mà đã nhìn thấy cái dòng son này đâu đấy sneak peek ở trên mạng thì hẳn là mọi người còn nóng lòng hơn cả Linh. Vậy nên là bây giờ thì bọn mình sẽ bắt đầu luôn vào với cả video và cùng nhau khám phá dòng son mới này của Roman nhé. Bắt đầu thôi. Vỏ hộp lần này được làm bằng giấy vỏ ngoài in màu như là màu son bên trong với hình họa tiết ống hút trà sữa rất là quen thuộc. Ngoài ra vẫn có các thông tin chung khác như là tên dòng son, mã số màu, tem nhãn và đặc biệt là gần đây còn có cả expiration tag. Vỏ son chính dáng trụ tròn quen thuộc màu trắng đục phủ mờ, thế nên cầm vào thì sẽ không bị dính vân tay và cũng là cách để thể hiện ngụ ý về chất son velvet nhung mờ lần này. Đuôi son thì có các hình graphic tròn thể hiện những hạt trân châu xinh xắn trong những cốc trà sữa mà ai ai cũng mê. Đầu chổi dẹt vạt chéo và có lỗ hổng ở giữa để lấy son cho dễ. Khi tán lượng son sẽ ra đều vừa đủ nếu như mọi người lấy đúng cách và trải mịn bao phủ toàn phần. So với cả đầu cọ dòng Zero Velvet Tint thuộc những dòng đã ra từ trước kia thì đầu chổi này có chuyển động uyển chuyển và không bị cứng, thế nên là thao tác son sẽ thuận tiện hơn rất là nhiều so với cả những thiết kế của dòng tương tự trên. Về cấu tạo thì chất son dạng nhung mờ mượt và mịn có khả năng phủ đầy màu và che đầy các rãnh môi như là các rãnh trong lòng bàn tay của mình đây. Hiệu ứng nửa lì kết hợp cùng với cả chất son nhung tạo nên được dạng môi mờ blur nhẹ rất là trendy. Chất son kem nhiều dưỡng nên là không bị khô môi, nhưng mà có lẽ là do các hạt phấn pigment màu mà son sẽ rơi vào cái trạng thái lì khá là nhanh sau một vài lần mà mọi người tán chổi cũng như là bặm môi. Chất son không làm lộ rãnh môi, nhưng mà nếu bạn nào mà có vẩy da chết thì nên chà sạch và mịn trước để màu son được rải đều hơn. Theo như mình được biết thì em Milky Velvet Tint này là đứa con hoàn hảo giữa hai dòng đã ra trước đó là Zero Velvet Tint và See-Through Matte Tint. Chất son See-Through Matte Tint giống Milky ở chỗ là cũng dạng kem nhưng mà sánh hơn, và do vậy thì cũng sẽ dính hơn. Và chất son này thì cũng thuộc dạng bán lì nhưng mà lớp trên thì sẽ hơi bóng hơn một chút. Độ bao màu như mọi người thấy thì sẽ lên dần sau mỗi lần quẹt chứ không phải bao phủ hoàn toàn sau một lần. Chất son Zero Velvet Tint là tiền nhiệm gần giống nhất với cả phiên bản Milky ở chỗ chất son này cũng mang lại hiệu ứng nhung mờ. Mặc dù vậy thì dòng son này theo như Linh biết là đã ra được từ khá là lâu, thế nên là chất son thì sẽ không creamy bằng và mỏng hơn nhiều so với cả em Milky. Độ phủ màu cũng sẽ kém hơn bạn See-Through và Milky nữa. Cuối cùng là Milky Velvet Tint với cả sự kết hợp những cái điểm vượt trội của cả hai dòng trên là chất son kem dày vừa phải nhưng mà không dính này, độ phủ màu và chất son dày dặn vừa vặn, độ bán lì cân bằng ở giữa tạo nên chất son như Linh đã review ở phần cấu tạo ở phía trên nhé. Độ bền màu của son thì được hãng miêu tả là trong khoảng tầm 5 đến 6 tiếng nếu như mà không ăn uống gì. Theo như là Linh test thử thì độ bền màu của bạn này sẽ dao động phụ thuộc vào cả màu son nữa. Màu đậm hơn như các shade 1 và 2 thì sẽ bám màu dữ dội hơn, và các tông màu nhạt hơn như là 3 và 4 thì sẽ có độ bám màu giảm xuống dần. Nếu như mà ăn đồ quá là dầu mỡ thì chất son sẽ không trụ được, đặc biệt là đối với cả màu 3 và 4. Ăn xong thì sẽ để lại một lớp tin rất là nhẹ thôi, và mọi người sẽ cần phải đánh son lại vào giữa lòng môi. Ngược lại
lại nếu như mà mọi người dùng màu 1 và 2 thì cũng sẽ trôi nhưng mà trôi ít hơn và màu bám lại thì sẽ tốt hơn. Sau khi test xong thì Linh thấy nếu như mà không ăn uống gì với các shade màu đậm nhất như là 1 và 2 thì son sẽ bền được ở trên môi mình trong khoảng tầm 6 đến 7 tiếng theo lời miêu tả như của hãng. Túm lại thì dòng son này do có nhiều dưỡng hơn và chất son dạng kem nữa, thế nên là độ tint thì sẽ không được như bằng với cả dòng Juicy Lasting Tint hay là Lasting Tint mà Linh đã từng review với cả mọi người trong các video trước đây. Còn bây giờ thì bọn mình sẽ cùng nhau thị tẩm vào từng sắc màu một nhé. Màu này được miêu tả như là hồng trà sữa và như là những cái lá trà đỏ thẫm tràn đầy năng lượng. Tông đỏ này thì về cơ bản sẽ có base nền là màu cam đỏ, thế nên là sẽ tạo ra được một cảm giác rất là ấm và nhiều năng lượng kiểu rực rỡ mọi người. Đỏ này thì không có bị base hồng, thế nên là khi đánh lòng môi thì sẽ lên thuần màu đỏ cam rất là quấn, không kén chọn với cả màu da vì sắc độ vừa phải và không quá là nóng bỏng. Khi đánh phun môi thì tông đỏ sẽ bật lên hẳn chiếm trọn tông nền, tạo nên một cái sắc đỏ thẫm như là khi nước trà đã được hãm và sẫm màu lại vậy. Theo như sở thích của Linh ấy, thì mình vote màu này đánh lòng môi là đẹp nhất. Bạn nào mà mê tông đỏ hơn Linh thì hẳn là mọi người sẽ thích đánh full môi hơn. Cái này thì tùy thuộc vào sở thích cá nhân nhé mọi người. Son có mùi như kiểu trà sữa trân châu đường đen pha với cả một cốc sô-cô-la nóng với mọi người ạ. Mùi này đối với cả cá nhân Linh mà nói thì vì mình không hảo ngọt, thế nên là đây không phải là một cái mùi mà mình yêu thích cho lắm. Hương này thì cũng rất là rõ rệt và nồng hơn so với cả những cái dòng mà mình mới swatch gần đây của Roman, nhưng mà cũng bay khá là nhanh chứ không bị lưu hương lại. Tiếp theo là màu Chocolate Tea, được miêu tả là màu sô-cô-la nguyên chất đậm đặc. Nghe là đã thấy tông này là tông sẫm nhất trong cả 4 màu rồi đúng không? Màu này thì theo như Linh quan sát thì là tông đỏ nâu sẫm nhé mọi người. Không hiểu sao nhưng mà Linh rất là mê màu này khi đánh lòng môi, bởi vì base của em này lên màu đỏ nhạt nhưng mà không bị tươi quá do có một chút base nâu kiềm lại, nên nhìn đúng kiểu dạng My Lips But Better, cực kỳ xinh, cảm giác rất là hợp khi mà make up nhẹ hoặc là đi làm nha mọi người. Khi mà đánh phun môi thì sắc đỏ nâu hẳn nhiên sẽ chiếm lĩnh phần nhiều. Màu đỏ này thì không mang lại cái cảm giác năng lượng ào ào như là màu 1 vì không có sắc cam. Đổi lại thì đây là một cái màu đỏ mang sự trầm lắng hơn do có sự ảnh hưởng của tông nâu cacao. Màu này mang lại cảm giác của sự chín chắn và trưởng thành hơn. Nếu trang điểm và kết hợp đúng cách thì sẽ không sợ bị dừ đâu nhá. Mặc dù vậy thì đối với cả một người ít dùng tông đỏ như mình thì mình vẫn vote là đánh lòng môi và điểm đậm thêm một chút xíu tông nâu đỏ này ở giữa thôi nhá. Mình nghĩ trong tương lai gần thì Roman cũng sẽ tiếp tục update thêm các shade màu khác nữa, bởi vì mình thường thấy là một bộ sưu tập sẽ có khoảng tầm 8 shade màu. Fun fact một tẹo là Linh không có thích mùi quế hay bất cứ một cái gì liên quan đến quế chút nào cả. Mặc dù vậy thì mình vẫn phải review shade màu tiếp theo đúng không? Màu này thì có tên là Cinnamon Tea, được miêu tả là tông đỏ sáng ánh quế. Đây là màu duy nhất mà mình cảm thấy có thiên hướng về tông lạnh hơn. Lý do vì sao thì mọi người cùng nghe Linh phân tích nhé. Tông đỏ này là màu duy nhất trong bộ sưu tập có base thiên hồng. Khi đánh lòng môi ở trên da Linh thì có thể thấy sắc hồng tro pha đỏ rất là nhạt. Nhìn qua thì sẽ thấy đây là một tông hồng thì đúng hơn. Màu này thì không bị bánh bèo, đổi lại nhìn rất là kẹo ngọt như thế nào mọi người ạ. Rất là hút và khó miêu tả bằng lời, bởi vì lâu rồi Linh mới lại có cảm giác rung động trước các màu mà có base hồng như thế này. Những cái miếng quế bình thường mọi người thấy thì sẽ có những cái màu nâu nhạt và pha chút sắc gỗ hơi trầm nhẹ. Thế nên đây chính là yếu tố màu khiến cho tông này nhìn rất là thuận mắt vì có sắc nâu nhạt hòa trộn vào. Khi đánh full môi thì các tông đỏ nhạt này rồi base hồng tro và pha nâu này sẽ được mix vừa phải và lên màu bật hẳn. Màu này đánh sẽ làm sáng và tôn da lắm luôn. Phù hợp nhất với các bạn da trắng tới da ngăm trung bình. Đối với cả nước da trung bình như Linh thì sẽ pick được cái sắc hồng nhiều hơn cả, chứ không hẳn là thiên màu đỏ nhạt pha quế như là hãng đã miêu tả đâu. Cuối cùng là màu Caramel Tea. Nhìn vỏ thôi là Linh đã bốc em này ngay từ lần thử đầu tiên luôn rồi, bởi vì đây là tông màu ấm thiên nút duy nhất trong bộ sưu tập này. Màu này thì được miêu tả là tông gạch caramel quyến rũ và độc đáo nhé mọi người. Màu này mang lại cái vẻ Tây xuất sắc, dù mọi người có make up style Hàn hay là Mỹ thì Linh nghĩ là shade màu này đều có thể cân bạn lên được phong cách đúng chuẩn superstar luôn được ý. Màu này khi mà tán lòng môi thì sẽ lên tông cam gạch với lớp base nâu caramel. Trời ơi, nói chung là Linh xin phép dừng lại 2 giây chỉ để rú rít, bởi vì cái màu này nó quá là Tây và thực sự rất là sành điệu luôn ý. Khi đánh full môi thì sắc này chỉ đậm lên thôi, chứ về cơ bản thì vẫn giống như là màu base ở bên dưới. Sắc cam nâu gạch lên vượt trội hơn hẳn, đậm nhưng mà không bị gai mắt, cam nhưng mà không chói lòa. Nói chung là rất là xịn và Linh không thể nào mà chê được miếng nào về cái sự phối hợp tỷ lệ màu trong cây số 4 này. Đối với cả sở thích cá nhân của Linh thì mình thấy bạn này tán lòng môi là chuẩn nhất với hiệu ứng nhung lì mờ ảo. Đẹp thôi rồi mọi người ạ.
Tổng kết lại thì bộ sưu tập Multi Velvet Tint này đúng là đứa con được chất đọng những gì tinh túy nhất từ hai dòng See-Through Matte Tint và Zero Velvet Tint có khác. Thế nên là Linh cảm thấy ưng ý hơn hẳn so với cả hai dòng kia. Dù có màu lên da Linh không hẳn như là miêu tả cơ bản của hãng, nhưng mà cũng hợp với cả mặt mình. Thế nên là mình vẫn duyệt em Multi Velvet Tint này, đặc biệt là cho những bạn mà thuộc tín đồ son hiệu ứng mờ môi nhé. Mọi người ơi, vậy là Linh đã swatch hết xong 4 cây son thuộc dòng Roman Multi Velvet Tint mới nhất này rồi. Đây là lần đầu tiên mà Linh có cơ hội để có những cái cây son mà chưa tung bán ra thị trường để có thể review cũng như là thị tầm trước cùng với cả mọi người, một dạng kiểu sneak peek exclusive chỉ có bọn mình có. Và Linh cũng mong là nhờ cái video này thì mọi người có thể tham khảo về chất son này, về màu son và có thể lựa chọn cho mình những cái màu mà phù hợp nhất với các bản thân, hoặc là tìm ra những cái màu nào mà đáng mua nhất trong cả 4 thỏi Roman Multi Velvet Tint này nhá. Ngoài ra thì Linh cũng có một tin rất là vui cho mọi người, đó chính là Linh đã xin được code giảm giá riêng từ Roman dành cho các bạn mà muốn mua dòng son Roman Multi Velvet Tint này. Cái code này thì thực sự là mình không có nhận thêm được bất kỳ một cái lợi nhuận nào cả. Mình thực sự là chỉ muốn xin những cái code giảm giá như thế này để mọi người có thể mua những cái son này một cách dễ dàng hơn, và đây cũng là một món quà đặc biệt dành cho các bạn mà đã follow Linh cũng như là ủng hộ Linh trong suốt những video swatch và các video khác trong thời gian vừa qua. Ngoài ra thì cũng có một tin vui khác, đó chính là bọn mình cũng sẽ có một cái mini giveaway trong cái video ngày hôm nay, và phần quà không có gì khác lạ, đó chính là 4 cây son Multi Velvet Tint màu mới nhất dành cho 4 bạn may mắn trong video ngày hôm nay. Cách tham dự cũng như là thể lệ như thế nào thì mọi người cũng mở phần description box ở phía dưới để tham khảo giúp Linh nhé. Nếu mà mọi người thích video ngày hôm nay thì tất nhiên là đừng quên nhấn like để ủng hộ Linh, giúp Linh có thêm động lực làm ra thêm nhiều video mới và hay hơn cho mọi người. Và bạn nào mà chưa subscribe cho channel của Linh thì cũng đừng quên nhấn nút subscribe ở phía cuối video để bọn mình có thể gặp lại nhau sớm nhất trong thời gian tới. Còn bây giờ thì Linh sẽ phải tạm dừng video ngày hôm nay tại đây. Hẹn gặp lại mọi người vào trong các video tiếp theo trên channel của Linh nhé. Bye bye.